nhớ thương em mà anh mong chờ sớm tôi đợi đến ngày hai đứa thành đôi. Nếu em ưng thì nói anh thưa má ba để cho ta về chung một nhà. Đời giờ làm gì mình tới luôn đi em ơi, ba má hai bên đang mong nhà thêm cháu, mong có con giàu hiền muốn có chàng đệ ngoan. Em bằng lòng thì chờ anh mang đầu cao sang, chẳng mong gì chỉ muốn lấy em thôi. Trao ly rượu giáo bôi trăm năm tình dân thế, khoanh tay thưa họ hàng giáo bái ta có duyên. Em theo anh về dinh đi anh hứa bên em trọn tình, ai ai đâu khuyên được khi đôi đôi má em hồng. Ai ngăn được duyên mình khi lòng muốn lấy em, dù cho phong ba bao tố bụi trần, giữa muôn ngàn sóng gió yên bình là nơi an. Đời chờ làm gì mình tới luôn đi em ơi, ba má hai bên đang mong nhà thêm cháu, mong có con giàu hiền muốn có chàng đệ ngoan. Em bằng lòng thì chờ anh mang đầu cao sang, chẳng mong gì chỉ muốn lấy em thôi. Trao ly rượu giáo bôi trăm năm tình dân thế, khoanh tay thưa họ hẹn giáo bái ta có duyên. Em theo anh về dinh đi anh hứa bên em trọn tình, ai ai đâu khuyên được khi đôi đôi má em hồng. Ai ngăn được duyên mình khi lòng muốn lấy em, dù cho phong ba bao tố bụi trần, giữa muôn ngàn sóng gió yên bình là nơi an. Tuổi xuân vừa sang thân lá ngọc cành vàng, mà con tim em chỉ trao mỗi chàng. Nắng mưa ngày đêm em chỉ mong kề bên có anh, vui buồn mình chia sẻ. Chẳng mong gì chỉ muốn lấy em thôi. Trao ly rượu giáo bôi trăm năm tình dân thế, khoanh tay thưa họ hàng giáo bái ta có duyên. Em theo anh về dinh đi anh hứa bên em trọn tình, ai ai đâu khuyên được khi đôi đôi má em hồng. Ai ngăn được duyên mình khi lòng muốn lấy em, dù cho phong ba bao tố bụi trần, giữa muôn ngàn sóng gió yên bình là nơi an. Xuân em ơi lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó anh nhớ con vô cùng xíu, mà sao giờ đây em tươi quá chừng gì ta? Em như hoa hậu anh thưa mấy câu để đón em. Đi trên lưng thấu da nấu thành bạch đen. Về nhà mình sống đời mình sống có chi mà cười chê, chuyện gì mà khó qua đã có anh rồi. Bắt con kiến ở trên lầu cao mang cầu đưa lối. Bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè, có bao nhiêu tiền nông anh mang về em bước, chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Phòng bảy đi lên nhảy kết dòng nhạc hương quê để bắt đi chay lên cho nó nảy. Anh ấy cũng bảo tuổi này phú thế, đứng đằng xa mà sao lòng khích gạch chạc, có lẽ là mê mà nếu thích anh là điều em chắc nịch thì mình còn gì đâu mà chê. Xanh chia con nước trôi mênh mang hai dòng, lỡ khoai anh thì nói tiếng chứ có gì đâu mà lo. Anh thương em mưa nắng dãi dầu, mà thương em cực quá nên anh gối đầu sang thưa. Anh thưa mấy cầu đi qua cầu để đón em này, có cây cầu nhỏ xíu lắc lư qua mấy nhịp cầu tre nối bên dòng sông. Kiến ở trên lầu cao mang cầu đưa lối. Hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè, có bao nhiêu tiền nông anh mang về em hết, chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau.
sẽ có em bên cạnh anh là trên thế gian này không còn đau buồn. Và dù giàu sang nhà lầu này hay mai la, thế như có đời thay thì vẫn chỉ yêu mình em. Sao chúng quê yên bình, giọt phù sa đắp chung ân tình, ngọt ngào hương thơm lúa non. Bao ngày nuôi ta lớn khôn, một đời bên nhau sắc son, câu chung thúy trăm năm vẹn tròn. Thương gọi thì cưới thôi, thiệp hồng ta có, đôi cao xanh cầu thắm, hai đứa tay nắm tay đang còn đời. Nhau môi mình thật ly, một lời xin khắc ghi, tương lai ngày sau chăm lo cho em đẹp lòng như ý. Rộn ràng đám cưới, anh em hò hàng đông vui, mong cho tụi mình nên đôi trăm năm hạnh phúc muôn đời. Một lòng thề nguyện gắn bó, răng long bạc đầu kéo sân, từ giờ về sau em đây đã có anh kề bên. Lên hỏi ông trời là thương em quá ngỏ lời được không? Ông trời kêu có thương thì nói, chứ đêm nằm gối tương tư nặng lòng. Anh là trai miền Tây thật thà chất phác, để thanh niên nghiêm túc đâu có bê tha. Nhưng hôm nay trời chẳng thanh gió mát, ngân nga vài câu hát tâm tình đôi ta. Ừ thì thôi anh nói ra nói ra nói ra hết em ơi, rằng từ lâu anh kết anh kết anh kết anh kết em rồi. Dù ngày mai sương gió giang khó, xin hứa sẽ mãi chăm lo. Thế giới đổi thay nhưng trái tim thề nguyện không đổi. Thương rồi thì cưới thôi, thiệp hồng ta có, đôi cao xanh cầu thắm, hai đứa tay nắm tay đang còn đời. Nhau môi mình thật ly, một lời xin khắc ghi, tương lai ngày sau chăm lo cho em đẹp lòng như ý. Rộn ràng đám cưới, anh em hò hàng đông vui, mong cho tụi mình nên đôi trăm năm hạnh phúc muôn đời. Một lòng thề nguyện gắn bó, răng long bạc đầu kéo sân, từ giờ về sau em đây đã có anh kề bên. Rộn ràng đám cưới, anh em hò hàng đông vui, mong cho tụi mình nên đôi trăm năm hạnh phúc muôn đời. Một lòng thề nguyện gắn bó, răng long bạc đầu kéo sân, từ giờ về sau em đây đã có anh kề bên. Sao mãi chung tình vì bãi cao đường phù thấy ok anh đưa em về dinh. Chờ ngày cây lúa đơm bông chín vàng, nhờ người mai mối anh qua đón nàng. Giờ lang thang tốt chân bước sang thăm, mong chầu buông cao hẹn ước trăm năm. Em ơi em có chi đâu mà lo, mưa hay nắng anh che giùm cho. Bao sương gió anh đâu ngày khó, trao em một trái tim yêu thiệt to. Mai này thế gian thay đổi nhưng lòng riêng mình em thôi, thương em bên em đến hết cuộc đời. Em theo anh về đây đưa ta dừng xây ngôi nhà nó ấm, đâu mơ ước chi sang giàu.
nhau, chỉ mong đời ta luôn có nhau. Viết bài tình địa minh chứng cho lòng anh sẽ mãi chung tình. Đi bãi cao đường phù thế, ok anh đưa em về Vĩnh. Nhà ta thường nói có cưới vợ là cưới liền tay, chỉ để lâu ngày lỡ ai gánh gánh thập thò lấy mắt hồi nào không hay. Nên là trong năm nay anh quyết mang cao chầu bước đến nhà em, phanh tay gạt đầu tia má và cho đôi trẻ một ngày nên duyên. Em ơi nó bao nhiêu là cho đủ tương, em mong em chắc đêm nay lại không ngủ nữa rồi. Ngồi lướt hình Facebook Instagram, cứ cái kia lên quay chắc mắc vài kg. Lại đây nói nhỏ, thương anh thì em chẳng thiệt gì đâu, sẽ thương sẽ chiều em tới bến, từ khi còn trẻ cho đến lúc bạc đâu. Em ơi em có chi đâu mà lo, mưa hay nắng anh che giùm cho, bao sương gió anh đâu ngày khó trao em một trái tim yêu thiệt to. Mai này thay dành thay đổi nhưng làm riêng mình em thôi, thương em bên em đến hết cuộc đời. Em theo anh về đây đưa ta dừng xây ngôi nhà nó ấm, đâu mơ ước chi sang giàu, chỉ mong đời ta luôn có nhau. Viết bài tiền địa minh chứng cho lòng anh sẽ mãi chung tình. Đi bãi cao đường phù thế, ok anh đưa em về Vĩnh. Em theo anh về đây đưa ta dừng xây ngôi nhà nó ấm, đâu mơ ước chi sang giàu, chỉ mong đời ta luôn có nhau. Viết bài tiền địa minh chứng cho lòng anh sẽ mãi chung tình. Đi bãi cao đường phù thế, ok anh đưa em về Vĩnh. Anh chưa thể nào ngừng nhớ em. Thôi đưa bàn tay anh nắm, anh thương em nhiều lắm. Anh viết bài hát cho em thật lòng son sắt trăm năm. Hai ta trồng rau nuôi cá, sống chi căn nhà lá. Mai này khâm khá anh sẽ cố gắng xây nhà cho em. Để anh rước con dâu hiền ngoan kia với cha mẹ đằng. Làm đám cưới cho hai thì con thì có chi để yên bằng. Đầu cao thêm sánh lê thì to, vui cái duyên tự cho. Thêm đứa trai đâu lòng là tuyệt vời qua có chi đùa. Một hai ba tháng hoa đi vui, hai bên cũng nắng ly ân hấn đi. Tâm nói đêm nay không sai là không về, rồi mai đây sẽ lo làm ăn. Anh sẽ xây nhà to, lúa tóc chắc đây có. Cuộc đời mình sẽ ấm no tự do. Bao nhiêu thần rình nó hốt ngay, đồng ý rồi theo anh dắt về Vinh. Cầu Giang Đông Đinh mai đây họ hàng mối duyên cho mình. Thôi đưa bàn tay anh nắm, anh thương em nhiều lắm. Anh viết bài hát cho em thần lòng son sắt trăm năm. Hai ta trồng rau nuôi cá, sống chi căn nhà lá. Mai này khâm khá anh sẽ cố gắng xây nhà cho em. Để anh rước con dâu hiền ngoan kia với cha mẹ đằng. Làm đám cưới cho hai tụi con thì có chi để kỳ bằng. Cầu cao thêm sánh lê thiệt to, vui cái duyên trời cho. Thêm đứa trai đâu lòng là tuyệt vời qua có chi mà lô. Hai ba tháo hoa đi vui, hai bên cũng nâng ly ông hết đi. Tâm nói đêm nay không sai là không về, rồi mai đây sẽ lo làm ăn. Anh sẽ xây nhà to, lúa tóc chắc đây có. Cuộc đời mình sẽ ấm no tự do. Sao hồng ngày vui cơn qua, hai ta thương nhau đến già. Đón chào thành viên mới sang, đêm nay không sai thì ta sẽ. Để anh rước con dâu hiền ngoan kia với cha mẹ đằng. Làm đám cưới cho hai tụi con thì có chi đẹp bằng. Cầu cao thêm sánh lê thì to, vui cái duyên tươi.
kính thưa nam đường và kính thưa nữ đường, thì hôm nay là ngày 21 tháng 10 2023, thì nam đường tôi đến đây cũng có lễ vật 6 quả trước quả trầu cao, bánh trái cây, bánh ngọt, sau trước cúng tổ tiên ông bà quá giảng, sau cô bác dùng để thảo. Cái phần thứ hai nữ trang cô dâu cho cô dâu, cha mẹ cô dâu cho cô dâu là cặp nhẫn cưới 24 và cặp nhẫn cưới 2 chỉ vàng 24 carat. Kính thưa quan viên hai họ, kính thưa toàn thể quý khách, thì theo lời đã hẹn ước giữa tình nghĩa thông gia, thì hôm nay họ đàn trai đến thì trước là diễn kiến cái lễ, trong cái lễ thì phần lễ là có khai trầu 6 miếng trầu cao và mâm rượu lễ. Phần quà phẩm là đưa đến là toàn bộ là trái cây, rượu, trà, bánh và một quả mâm trầu, quả bánh kem. Vì vậy tất cả những cái nội dung của bên họ đàn trai qua trình lễ thì tôi đại diện cho họ đàn gái tiếp nhận. Trong đó là có cái phần cái cặp nhẫn cưới của đôi cô dâu và chú rể, thì phần này là có phần của hai cháu nó để nó tặng để đeo về nhà chồng, để chứng kiến là cái sự là chúng nó đã thành đôi. Nên trước khi cái lễ này thì tôi xin mạn phép như thế này: trước tiên làm lễ các ông bà quá cố, sau đó là cô bác ông bà hiện tiền ở tại đây. Thì trước kia cái phần để hành lễ thì hai ông xui là đốt nén hương lên cho người quá cố. Tròn sắc như bóng dài hình riêng mình em thôi. Chờ lúa đơm bông chín vàng, anh mang trầu cao nhanh nhanh bước sang. Quanh tay già thưa ba má, cho đôi mình nên nghĩa đồng sang. Mộng sao bệnh viện tơ tóc, trăm năm đầu bạc răng lông. Thương em thì xin anh nhớ câu chung tình sau trước một lần. Tròn sắc như bóng dài hình riêng mình em thôi. Chờ lúa đơm bông chín vàng, anh mang trầu cao nhanh nhanh bước sang. Quanh tay già thưa ba má, cho đôi mình nên nghĩa đồng sang. Mộng sao bệnh viện tơ tóc, trăm năm đầu bạc răng lông. Thương em thì xin anh nhớ câu chung tình sau trước một lần.
mong sao bình duyên tơ tóc, trăm năm đầu bạc răng long. Thương em thì xin anh giữ câu chung tình sâu trước một lòng. Cao xanh mình chứng tình em và anh ơi người ơi, uyên ương mai này chung lối ta thành đôi. Tình tang ý a tang tình, duyên đẹp duyên thắm tươi. Tình tang ý a tang tình, thương thì mình tới thôi. Chờ lúa đơm bông chín vàng, anh mang trầu cao nhanh nhanh bước sang. Vòng tay già thưa ba má, cho đôi mình nên nghĩa đồng sang. Mong sao bình duyên tơ tóc, trăm năm đầu bạc răng long. Thương em thì xin anh giữ câu chung tình sâu trước một lòng. Kính thưa hai họ, thì giờ đến đây để thành hôn với hai cháu, giờ xin được phép cho mong hai cháu giỏ mong cầu nhau. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống kính vui buồn. Kính thưa toàn thể quý ông bà, cô bác có mặt trong buổi lễ hôm nay, thì bây giờ xin thông báo với cả hai họ, các cháu bưng quả, bưng mâm chuẩn bị ra phía trước để họ đàn trai xin phép thỉnh họ rước dâu. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè, em thương anh lắm lo mình ơi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò, đám cưới tưng bừng ngập tràn, làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh, đồng xa chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em coi anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe này, em thương anh lắm lo mình ơi. Về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi.
em được chiều anh cứ, nhưng e thẹn nên em còn chờ anh kêu. Dù người có béo em cũng thương, hay là bướng em cũng theo. Khéo tay nên em tự mình xoay mối duyên. Này này người ơi, sẽ tìm lên đèn xanh mời anh mau mau giao nhanh thiếu anh. Đời em mong manh như cá lên bờ. Mê cung thì em còn thoát mê, chàng đầu làng xinh thưa. Em như hâm như nhây, anh sau này chớ che được không? Yêu được em là vui lắm, anh có muốn thử xem dễ âm. Nhìn chiều và biết nghe lời. Cơm ăn ba chén lưng chừng, uống nước cầm lòng để dạ thương em. Thương cho cô gái môi hồng đềm đềm kết tóc chờ người xe tơ. Ngày nắng hừng hừng làm cháy làn da, em xinh hơn cả ngàn hoa. Đám đang diệt nhà một lòng một dạ này theo em, và dành một đời này yêu em. Dù cho mưa gió ta cũng chẳng rời, vì anh lỡ yêu em rồi. Thương em anh thương nhiều lắm, thương vết son trên môi còn tươi. Đôi chân lắc léo cầu che trên tay ngó sen em cười. Có yêu được không không anh ơi, nói em nghe một lời. Đừng về đêm nhớ ngày trong, nhớ núi xa trời. Mong em được yêu, em được chiều anh cứ. Nhưng em e thẹn nên em còn chờ anh kêu. Dù người có béo béo em cũng thương, hay là bướng bướng em cũng theo. Khéo tay nên em tự mình xoay mối duyên. Này này người ơi, sẽ tìm lên đèn xanh mời anh mau mau giao nhanh thiếu anh. Đời em mong manh như cá lên bờ. Mê cung thì em còn thoát mê, chàng đầu làng xinh thưa. Em như hâm như nhây, anh sau này chớ che được không? Yêu được em là vui lắm, anh có muốn thử xem dễ âm. Nhìn chiều và biết nghe lời. Ôi, anh ơi có thương em thiệt ngon. Chưa là chờ người sáng, thưa ba ba xin rước em nhiều. Mê cung thì em còn thoát mê, chàng đầu làng xinh thưa. Em như hâm như nhây, anh sau này chớ che được không? Yêu được em là vui lắm, anh có muốn thử xem dễ âm. Nhìn chiều và biết nghe lời. Mê cung thì em còn thoát mê, chàng đầu làng xinh thưa. Em như hâm như nhây, anh sau này chớ che được không? Yêu được em là vui lắm, anh có muốn thử xem dễ âm. Nhìn chiều và biết nghe lời. Cũng có gì để thống nhất theo điểm như thế. Chứ riêng ba mẹ của cô dâu sẽ tặng quà cho cháu.
thì hai con đó là thì sao không chúc hai con là trăm năm bền chắc nha. Tết rộn ràng trên khắp quê hương mà đến giờ này em không có ai thương. Dáng ngọc ngà em xinh ngoan nhất nhà, lối vào nhà mời anh bước qua. Nhà em đầy ấp hương xuân, có hoa có bánh có em được mang về. Ngày xuân còn thiếu chi đâu, ba ba mong ước anh mời trầu cau. Đón xuân cùng em thì nhà anh thêm nàng dâu, áo chưa qua đầu anh ơi anh đừng để lo. Ra mặt với ông bà, hai ta đã đi bên nhau biết bao ngày rồi, chắc để hôm nay sẽ ngày lành tháng tốt thôi. Đưa em lên trên xe hoa rước vô dìa nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dự tính chắc hơn 50 mà mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm xuân thì mời đến đêm xuân.
cùng lấy bốn bánh đa đồng chân râu, dù nghèo mà chắc trai phố không bằng anh đâu. Còn gì mà tính không lấy anh thiệt màu, chờ để lâu còn tim anh u sầu. Lấy trai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy trai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy trai miền Tây đi em thương vợ lắm em ơi. Lấy trai miền Tây, cứ yêu em đời đời. Lấy trai miền Tây cho em ngủ nướng tới trưa, lấy là lấy miền Tây đi em ơi, chẳng chờ chi nữa. Lấy trai miền Tây đi em chăm gì lắm em ơi, lấy là có tiền ngay về nhà cùng nhau say. Ok em ơi, anh bắt thang hái ngọn trầu vàng, cho cái đám trai làng được biết tin nàng lấy trong miền Tây. Nếu lấy anh về, anh thề một lòng yêu em. Em như hoàng hôn, chỉ chiều mới có em. Mình cùng về miền đồng bằng phù sa, chính cửa sông cửu long chạy qua. Đất mình mong cỏ bay lá lơi, nhà anh cơ ngơi ba đời làm giàu nhiều phen. Bùng lắm tay chân, làn da anh đen nhưng trên người anh đầy vàng.
ngày nào cùng lái bốn bánh ra đồng chăn rau. Dù nghèo mà chắc trai cô không bằng anh đâu. Còn gì mà tính không lấy anh thiệt mau, chớ để đâu con tim anh nu sầu. Lấy trai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy trai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy trai miền Tây đi em cưng vợ lắm em ơi. Lấy trai miền Tây, hứa yêu em đời đời. Lấy trai miền Tây, cho em ngủ nướng tới trưa nè. Lấy là lấy liền tay đi em ơi, chừng chờ chi nữa. Lấy trai miền Tây đi em chăm chỉ lắm em ơi. Lấy là có tiền ngay nè, về nhà cùng nhau say. Hôm nay 25 xe rước dâu đến trước nhà nàng. Hoa pháo lo kèn cô bác kho hàng chúc mừng rầm bèn. Đám cưới tưng bừng trong lòng mọi người đều khen. Lấy người miền Tây ấm no đời đời. Lấy trai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy trai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy trai miền Tây đi em cưng vợ lắm em ơi. Lấy trai miền Tây, hứa yêu em đời đời. Gái lớn gái chồng, ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai, em ơi ngày mai theo anh về Vinh đi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hở chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài. Về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Dân chơi xứ biển, em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy. Đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước, thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt chuột, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú vui tao nhã là trồng thảo dừa. Đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướt me lem có một vết xước. Là áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước, họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không